Maestro. Nhạc tiếp đi. Nhạc tông nền Starfield. Đầu tư thế. Cái này lại làm mình nhớ đến hồi quảng cáo Skyrim Elder Scrolls 5 ấy, cũng có live action trailer các kiểu, đầu tư cũng ngang con đấy luôn. Hy vọng con này ok các bạn. Nó được trông chờ cũng không kém Cyberpunk 2017 đâu. Hy vọng là con này sẽ thành công. Starfield is ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular performance. Really appreciate you coming all the way for this. It's true, in just over a week, fans will start to play Starfield in early access on Xbox and PC. Well, I've been lucky enough to start playing it. Don't be jealous. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. All right. Well, guys. Okay. Thank you very much. Gì đây ta? Guys. Really disappointed. Đi con mẹ mấy thằng lồn này. Vô học vãi cả lồn. This is such a special night for so many developers. It's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to show you. Con mẹ chúng mày. Really, it's just so sad to me to see something like that happen tonight. We're here to celebrate games and this community and how much they mean to us. So, without further ado, I want to move right on with the show because we've got a lot to show you. And the good news, Gamescom, is we have someone very special here who can be here to talk about Starfield. Please join me
in welcoming to opening night live in Gamescom for the first time ever, one of our industry's greatest creators, the director and executive producer of Bethesda Game Studios. That's right, Todd Howard, everybody. Nào, ông chú bước ra đây nào. Ui dồi, ông chú già thế. Tóc càng ngày càng xoăn này. Ông chú lại già quá. Tóc bạc rồi này. Con này mà thành công thì thôi, chú tạm gác đi, nghỉ chăm lo sức khỏe đi, già quá. We have a lot to talk about with Starfield, but first of all, is this true? This is your first ever time at Gamescom? This is my first Gamescom, and you were right. You said how great the crowd is here, and and just all the fans that come here for the biggest convention in gaming to celebrate games. And I figured, you know, it is our first new franchise in over 25 years. So if I was going to come, you know, it's for Starfield. Well, we all welcome you to Gamescom nhớ in đến đợt Germany, đứng ở trên bục we're all nói very excited về to step into this new world, Starfield, and the next week, early access. Set up for people, why did you want to make this game, Starfield? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like with the Elder Scrolls and the Fallout series, but we wanted to do something brand new where you could explore with complete freedom in the galaxy. It's a game we've always wanted to play that we think a lot of people wanted to play as well. It's kind of that dream game. Yeah, I wish I could talk about it, but it's quite an experience, and I know everyone here is very excited chú Chef và chú được chơi trước một tí rồi. rồi. You bring some stuff to Gamescom to show to fans. I know there's a theater. Tell us, I know you've been, you know, sharing a little bit about the game, but I know there's a lot you want people to discover when they play it. What did you bring here to Gamescom? Yeah, it's really cool. We've built a 300-person seat theater where we're actually showing the beginning of the game, and you start out as a miner, and you touch this artifact that affects you in some way, where you see a bit into space-time, and then you get to create your own character. Our games are about creating and being whoever you want, and then you're off on an adventure. Yes, let's talk a little bit about this adventure. I know, you know, people have been wondering kind of what the main quest line is going to be after you create your character, which is something that I know. I saw even someone on the internet this week created you, I think. Did you see that? Someone tweeted out a picture. They somehow figured out. I see a lot of things on the internet. I'm not sure that's real. Well, the thing is, I think you could literally create whoever you want and then enroll yourself into this adventure. And tell us about sort of how the adventure starts. What can we expect? Well, you jump off. You're joining Constellation, which are the last kind of group of space explorers, like NASA meets Indiana Jones searching for these artifacts. But the story goes a lot of places. The game has a lot of surprises that we haven't talked about. I don't want to spoil them here, but really, really happy with how the story turned out and where it goes. Yeah, it's such an epic experience, and you and your team have done so much for this industry, and the fact that you guys have worked through COVID, building this and coming on the other end, we're so excited for everyone to get a chance to play it. So thank you for all you've done for our industry, Todd. Everyone, Todd Howard. Thank you. Can't wait for you to play the game. Thanks so much, Todd. Really appreciate it. All right, well, tonight is largely focused on announced games, but we do have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise that is very familiar to Gamescom fans. Here we go. Phần 3 của cái franchise Third Installment, không biết là cái gì. Bandai. Vẽ game gì? Supermassive, hai thằng gì ta? Oh shit. Cái gì đấy? Cái này là cái gì nhỉ? Little Nightmares đúng không? Phần 3, đúng. Game nó mới có 2 phần thôi. Thì phần 3 Little Nightmares đúng không nhỉ? Bọn này của Bandai phát hành à? Little Nightmares phần 3. Wow. Ôi nổi hết cả da gà này.
Wow. That's right, Little Nightmares 3. And joining me now are Let's go. Corley and Lucas from Bandai Namco to tell us more. Lucas, thank you so much. It's great to have you back here at Gamescom to announce another Little Nightmares. Thank you, Jeff. Yeah, it's really great to be back. We're very excited to announce Little Nightmares 3 tonight. The franchise has a long history with the show. I mean, that's where we announced the first 2 games. So for us, it was definitely the best place, best show to reveal Little Nightmares 3 to the world. Well, we appreciate you bringing us this news. It looks incredible. Corley, I see we saw 2 characters in that reveal trailer. Can you tell us a bit more about them? Yeah, sure. Hi, Jeff. Hi, everyone. I'm so happy to be here to present you Little Nightmares 3. So yeah, as you have seen, we have 2 characters, but now you have 2 players as well, so you will be able to play both in single player or online co-op if you want, and face your Cho childhood phần fears 3 này with chúng your ta sẽ friends. chơi một người chơi hoặc là 2 người chơi I co-op với saw a nhau. lot of cool new places Lần in đầu the luôn. trailer. Can you tell us a bit about sort of the setting for these 2 characters? Yeah, so our 2 new characters are Lo and Alone. They are trapped in a place that we call the Spiral. It's a cluster of disturbing places, and they will have to work together, survive in a world full of dangerous threats and full of delusions. Khác And they will luôn also gì mô have tả của to 2 phần trước. find a way out of the nowhere. So yeah, I can't wait to have you put your hands on the game in 2024. Game sẽ ra vào 2024. 2024. Nhân vật, 2 nhân vật Lucas, I know that's đều not không liên all quan đến nhau, because you're kind bị of mắc kẹt vào một expanding chỗ Little rất là Nightmares bẩn thỉu. world with Tìm cách something thoát more. Tell us a bit about ra that khỏi tonight. một cái chỗ Yes, we have one more trời đất hỡi nào surprise. So đấy. in addition to Khác đéo thì revealing 2 Little phần trước Nightmares 3, mô tả giống nhau vãi I'm lìn. very excited to announce our first podcast series. It is called The Sounds of Nightmares, and it's an original story. It's composed of 6 episodes, and we are releasing the first 2 episodes tonight. So you can go on our website, thesoundsofnightmares.com, to check it out, and we hope that our fans are going to enjoy it. Awesome. All right. Well, we're very excited to learn more. Thank you, Lucas and Corley. Thank you, Jeff. Little Nightmares 3. Cái Sounds of Nightmares này nó là các cái podcast. Next, it is rare Có when 6 it tập used tất to cả, be a bắt đầu reveal phát hành 2 footage tập vào that tối nay, leaks sau over cái the này. internet that happened back in 2020 with the reveal of Black Myth Wukong from Game Science in China. Based on the classic 16th century Lên đây rồi các ông ơi, lên đây rồi là không lừa đảo được nữa. Here is a brand new look at the gameplay of this incredible action RPG. Đây rồi. Ê, boy. Đây rồi. 后道车一念慈悲，四骨肉结血血泪。Tôi đảm bảo ông con này nhạc game nó rất hay. 且慢走，且慢走，再走怕你。管他娘的，老子先尝两口。Hôm qua demo không thấy thằng nào làm cái này. Mấy cái gai này mình có thể dùng gậy mình deflect đi được. What? Cả 2 bản demo của 2 thằng chơi đéo thấy thằng nào làm cái này cả.
Killing Floor 3. Bất ngờ vãi lìn. Sau đang mấy game hay nhân đan xen mấy quả game cho buồn cười ấy nhỉ. Đế chế 4. Đế chế 4. Nhìn cái mặt quen vậy. What a great surprise! Age of Empires 4 Anniversary Edition, an award-winning game on PC, is now available on Xbox consoles today. That's right. Từ đã. Đế chế đánh trên Xbox đánh kiểu đéo gì? Something extremely special for you. We have one of the most iconic filmmakers of all time in the house. Ai? The director behind the legendary films such as 300, Man of Steel, and Army of the Dead. He's come all the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. Gamescom, please give a warm welcome to the one and only Zack Snyder. Zack Snyder! Oh! You fucking kidding me? Too much. Chú ấy sẽ có phim vào Netflix vào tháng 12, Rebel Moon. Oh yeah! Zack, I know you had to come a bit of a ways to get here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for having me out, Jeff, and thanks Gamescom. How you guys doing? This is awesome. Wow, what a great crowd. It's insane. Awkward vãi lìn. Thôi chú đi vào trọng tâm đi. Bọn game thủ ấy nó không phản ứng bình thường như người thường đâu. I love the idea of coming to Gamescom was like that blew my mind, and so we were like, yeah, let's go check them out. And I thought I'd come over here, and this would be a great opportunity to talk about my new project, Rebel Moon. Maybe show you guys something. I don't know. Yeah, maybe the world premiere of the trailer, which is coming up in just a second. Yeah, just a trailer Rebel Moon, Netflix. Okay, well, tháng 12 năm nay. Let's kind of roll it back though, because I want to talk about this IP, Rebel Moon, and it's really a whole universe that you've created. We're going to get into that in a minute. But what was the original inspiration for creating this new world? I was always a fan of, team building movies, Dirty Dozen, Magnificent Seven. And also I was a huge fan of this adult illustrated fantasy magazine called Heavy Metal. And everything in there just blew my mind. And I really loved like how intense it was and how crazy it was and the worlds that it introduced me to. And so I thought, this is a chance. And my awesome partners at Netflix were like, go do it. And so I got a chance to make this movie. And you've got quite the cast in it. I know Anthony Hopkins. Yeah, Hopkins plays this robot, amazing robot, and it's an insane ensemble. And of course, Sofia Boutella is really the heart of the movie, and you'll see her just game này bối cảnh tương lai bởi vì sẽ có robot. So it's fun. Mà Anthony Hopkins sẽ là một nhân vật robot nào đấy trong phim. Anthony Hopkins các bạn nhé. And part of the reason we wanted to have you here at Gamescom is I know you're kind of expanding on the films with a whole universe of things that are going to be narratively linked to what you're doing with the movies. Tell us a bit about what's in store.
Yeah, we're also super excited to reveal that we're making a video game for Rebel Moon, and the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. It takes place like right after the events of the two movies, and it really is I've been talking with those guys and really interacting with them. The ideas they have and the way the game's going to expand the universe is just unbelievable, and I'm super excited about it. You'll be able to like pick your rebel and then go on missions, and it's like one Phim này sẽ có 2 phần. co-op, yeah, and it's crazy. But we're just Phim này sẽ có 2 phần kết hợp với Super Mega Evil Corp. So keep your eye out for more. All right, well we love it. The film, Super the Evil game, Megacorp and more. But let's kết roll hợp it với back Jack to để the làm movie một because cái we tựa are game going to get cùng a tên. first look now at, Nhưng mà cái this game incredible đấy nó film, sẽ part ra one and game đấy part bối two, cảnh của right? nó sẽ là sau 2 phần phim. Nghĩa là cái this Rebel little Moon này nó sẽ là một cái trailer franchise có 2 put phần. together a little teaser of the universe, so I hope you guys enjoy it. I can't wait for you to check it out right now. Let's check it out. The world premiere of the trailer for Rebel Moon. Zack Bây giờ chúng Snyder, ta sẽ xem everybody. trailer của Thanks, Rebel guys. Moon các bạn nhé. Phim Netflix độc quyền. Do you know the story of the Princess Issa? In myth, she Phim was của called Jack này không for phải the ai xem hợp. Nhưng mà xem hợp thì cứ xem được mãi. would stop the madness of war. That she was to usher in a new age of peace. Đây là giọng and dẫn chuyện của compassion. Anthony Hopkins đấy các bạn, giọng của cụ ấy đấy. I was given memories of a world I will never see. Loyalty to a king I cannot serve. And Ồ, thì love mẹ có cả for bà a đóng child mấy phim Hàn Quốc của Netflix rồi I ấy. could not save. Lại tổng hợp mấy ngôi sao ở trên Netflix rồi. What do you think they want? Everything. I found her. A scar giver. Being a child of war. I was taught that love is weak. Sao giống kiểu Đức Quốc xã mẹ phiên bản Skype thế nhở? There is a difference between justice and revenge. Phim của Jack thì chắc chắn là sẽ có mẹ một vài hoặc là rất nhiều đoạn mẹ slow motion không nhá. One moment. I do love this part. Hold on. Đặc sản mẹ. I don't want no trouble. We're not here to bring any. Are you ready? Phim này có vẻ rất là nhiều nhiều tuyến nhân vật. No fear. Let's show them that we're not afraid. Lại làm mình nhớ đến Dune. Dune cũng lắm nhân vật vãi lìn. Show them we are more than the shackles that bind us. Wow, nhiều diễn viên King is a quen thuộc man, phết. and a man can fail. But a myth is indestructible. The time has come for all that you love. Protect each other and show them no mercy. Who among you is willing to die for what you believe? Thấy chưa? Nó sẽ ghi luôn là part 1, part 2 và sau đấy cái game. Có thể game nó sẽ ra sau. Game nó sẽ ra sau, nó sẽ là bối cảnh của sau 2 phần này. Đấy thì hiện tại là nó đã thông báo luôn cho chúng ta cái thời điểm của cả 2 phần luôn rồi. That looks insane. I cannot wait to play that game. All right, well, now we're Kìa, going to move chú. on to something that is very Người ta vừa giới thiệu long phim mà chú lại awaited bảo because chơi game. sometimes good things do come to those who wait.
it's been a number of years since we last heard an update on Crimson Desert, the new Crimson open-world Desert. action adventure from Pearl Abyss in South Korea. Well, that changes tonight. Có because Black the team Desert, has bây giờ có prepared Crimson a Desert. very special gameplay update trailer to share with the world first. Here at Gamescom. Enjoy. First anh em nhá, first. Chúng ta những người đầu tiên. Mẹ mày lại game online. Bọn này dùng phông để phông cổ ngữ à? Được đấy, đẹp đấy. What? Ui dồi, nhìn phát biết game Hàn luôn, địt mẹ. Hìu Béo có phải mặt mấy em mẹ như kiểu phẫu thuật nát, chỉnh hình nát mẹ cái mặt rồi ấy. Ui dồi. Nó đang giới thiệu là game có cực kỳ nhiều tính năng luôn, có rất nhiều thứ anh em có thể làm được. Giả dụ như tính năng mẹ này bắt ngựa, leo trèo, câu cá, mấy cái việc vặt phụ giúp đỡ dân làng này. Ngoài tính năng cày cuốc chính ra, ôi giời, dùng gậy leo vào, nhảy từ trên ngựa, sau đấy là bay. Game đẹp hay không? Không nói dối làm gì. Big time event. Wow. Có đánh boss. Rất nhiều boss. Tướng chạy sống vào Hala vãi đỉnh nhỉ. Ok, Crimson Desert. Hey, what's up, Gamescome? It's Ice-T. I've hooked up with my favorite game in the world, Payday, and I have my own special heist mission in Payday 3. And you know I know a lot about heists in real life, all right? It launches September 21st. Here's a world premiere. Payday 3. Cụ này sẽ đóng vai một cái nhiệm vụ hay ở Payday 3. The clock starts ticking as soon as the components are out in the open. So you need to haul ass to get them to the transport. Take too long, and they'll start to degrade and lose value. Now, do what you need to do to get ready. I'll see you on the other side. Cái đồ họa phần mới này, trông nó cứ thế đéo nào nhỉ? Trông nó cứ thế đéo nào. Nhìn nó thân thiện quá không? Ôi ôi, sao lại cho xem đúng cái nhiệm vụ để bắn nhau ấy.
Toàn mặt nhau. Địt mẹ. Ok. Đây thì nó là nhạc hay, tình tiết kiểu gọi là cấp bách ấy, rất là náo loạn. Đấy là khi mà chúng ta go lao. Assassin's Creed à? Oh my god. Em re. قضيت الكثير من طفولتي في هذه الشوارع. You be shit presents. طالما كنت أستمتع بهذا المكان. كنا نتسلل إلى بيت الحكمة في صغرنا أنا وصديقتي نهاد. ذكريات جميلة صارت كريهة الآن. قلبي يتألم لما حدث لهم. وها أنا ذا مستتر يتهيأ لإعادة النور إلى أحلك أركان المدينة. إني أبعد نصلي عن الأبرياء وليس عن تنظيم القدماء. لننهي هذا الأمر. I'm sorry brothers. Tôi chưa thấy có cái gì hấp dẫn ở trong cái video này cả. Cái mà tôi thấy là cái đồ họa đặc bị kiểu sệt. Mặc dù là asset là xào nấu lại của Valhalla, tôi chưa thấy có gì ấn tượng với cái video này cả. You can be transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Big month in October for game Assassin's Creed Mirage. Now I would like to introduce you to our co-host tonight for O&L. Please welcome Jasmine. Hello, Jasmine. Thank you, Jeff. Thanks for having me. And hello, everyone. I'm so excited to be with all the fans here at Gamescom this year. And I have the honor to be your guide for tonight for all those great things happening right here at Gamescom. And if you can't join us in Cologne this year, don't worry, you never have to miss any of the events this week. Just go to Gamescom now to discover what the world's gaming industry has in store for you. And if you're ready to vote for your favorite games, then visit now.gamescom.global and cast your vote for this year's Gamescom Awards. The awards will be celebrated this Friday at 3 p.m. If you want to join the adventure and win pretty cool prizes in this year's Gamescom Epics, then go to the Epics section of Gamescom now to play the text adventure of the show. You can also enjoy all-day coverage and tune in to Gamescom Studios broadcasts by IGN on Twitch or YouTube. Just join the conversation by using the hashtag Gamescom 2023 online. Plus, there will be more announcements from the largest indie area in the world in the Gamescom Awesome Indie Studios show tomorrow at 8 p.m. And later this week, tune in to the Gamescom Studios broadcast and check out the Gamescom Cosplay Awards live from Cologne, Germany on Sunday at 3 p.m. I highly recommended this section. So check out Gamescom now for all those fantastic features. Thank you so much, and back to you, Jeff. Okay. Thank you, Jasmine. Well, now I'm joined by the one and only Harada-san, the creator of Tekken, and Michael, the producer of Tekken.
You Tekken guys have 8. come all this way from Japan to deliver something special to Trông ông chú VIP đấy Gamescom. nhỉ. What do we got, Harada? Yakuza. 普段最近はずっとバトルシステムの話ばっかりしてるので、今日は皆さんのために、全く新しいモードの情報を持ってきました。 He said thanks. So up until now, we've been mostly showing off the battle mechanics and new gameplay, but today we have an all-new mode to show you today. はい、ですね、鉄拳はもちろん今回も、三島サーガを描いた、鉄拳のキャラクターの壮大なストーリーモードはあるんですけども、それ以外にですね、もう特に欧米では、失われてしまったアーケード体験の、ストーリーが体験できる、プレイヤー中心のですね、ストーリーモードっていうのを、最新の AI ラーニングシステムを使って、すごい臨場感のある、ベテランからニューカマーまで楽しめるような、そういう新しいモードをちょっと今日はお見せしたいなと思います。Of course, Tekken 8 will have the story mode covering the Mishima storyline and the arc that the players expect up until now. But this brand new mode is kind of the story that focuses on you as a player, and it covers the arcade scene, which is a classical atmosphere that people our generation actually got to experience firsthand, but maybe some of the newer gamers out there haven't. So this will cover that. As you progress through that storyline, you'll experience some all-new gameplay that actually has some AI kind of infused learning aspects to it, and it's really exciting, and we hope that you'll enjoy it. All right, well, let's take a look at the brand new trailer for Tekken 8. Thanks, guys. Fist misfit. Going somewhere? Yes! 失敗バジゲッソ Es hora de entrar. Observa! Heihachi Mishima is dead. أريد معرفة الحقيقة. Sao thằng nói tiếng Anh, thằng nói tiếng Nhật vậy? Let's go. What? Willst du im Sparring gegen mich antreten? Yoshimitsu Kendo! Eat this! What's done is done. Forgive me. ¡Bajaste la guardia! Get ready for the next battle! Số 8 là hình cái xích. Ok. tháng 8 bắt đầu cho đặt là ngày hôm nay mẹ. There you have it, Tekken 8 coming in January 2024. All right, I'm now joined by Shelby Carlton and Dave Swenson from Sledgehammer because on November 10th, Call of Duty Modern Warfare 3 arrives, and today you guys are going to be the first audience in the world to see some raw, real gameplay from the campaign. Dave, Shelby, welcome to Gamescom. What can you tell us about Modern Warfare 3, Dave? Well, first of all, Jeff, it is awesome to be here. Modern Warfare 3 this year is the complete package. We're shipping 16 multiplayer maps, all from the original Modern Warfare 2. These maps have been modernized with new gameplay and features. We also have open world zombies. This is our largest zombies. Yeah. Thế giới This is zombie our thế giới mở. largest zombies offering Một chế độ ever, bên and ngoài. for the first time, it's set in the Modern Warfare universe. And of course, this year we're bringing a huge innovation to the Call of Duty campaign.
Yes, let's talk a bit about the campaign. Đấy, Shelby. cái open combat đấy. Makarov, I know, is going to factor into this. See him over there. Tell us a bit about what is the storyline. What can we expect from the campaign? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, we're doing a direct sequel. You know, Modern Warfare 2, they asked a lot of interesting questions in their story, and Sledgehammer Games is so excited to work with Infinity Ward on the campaign to answer some of those questions and to bring you Modern Warfare 3. And one of those answers, he's standing right behind you. Yeah. He is Makarov. He is our infamous antagonist. He is cold, he is calculated, and he is trying to bring the world to the brink of war, but not if Task Force 141 has anything to say about it. So we are just so excited to get this campaign into the players' hands. All right, well, we are going to see a playthrough of a campaign level, but first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open combat missions. What are those? Open combat mission. So Call of Duty is known for epic cinematic stories, as Shelby talked about. And this year in Modern Warfare 3, we're introducing a new innovation to the Call of Duty campaign that's going to allow players to interact with that story like never before. We call them open combat missions. Open combat missions are player directed. They allow the audience to play the game the way they want to play it. So if you're like me and you like stealth, you can go in quiet, you can equip, suppress weapons, complete all the objectives without the enemies ever knowing you were there. But if you want to go in loud, you can strap on armor plates, you can go and hit the enemy head on, and open combat missions will support it. You can leverage vehicles, you can leverage tacticals, lethals, you can even use your favorite kill streaks in campaign. Okay. Now, open combat missions are really important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic missions that Call of Duty fans know and love. And tonight, we want to show you an exclusive first look at one of these epic cinematic missions. Okay. Epic cinematic mission, nghĩa là nó không phải là open combat mission Start of the game almost, right? Yeah, so this is a sneak peek of the very first level of Modern Warfare 3. This is called Operation 627. Operation 627. Tên màn chơi. Đây là màn chơi Epic Cinematic Mission nhá. Nó không phải là cái bên phần còn lại. Bởi vì là nó có thông báo chúng là 50% là Open Combat Mission và 50% là cái Legacy, là cái cốt truyện theo kiểu Legacy như bình thường ấy. Là chơi tuyến tính. Thì cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ tuyến tính, chứ nó không phải là cái Open Combat Mission nhá. Cái Open Combat Mission là chúng ta có thể làm nhiều thứ chúng ta muốn để tiếp cận được cái mục tiêu. Chúng ta chơi kiểu gì cũng được. Nó như là một cái thế giới của Warzone ấy, multiplayer ấy, các bạn làm cái gì cũng được. Thì cái đấy là cái biến đổi nhiều nhất trong cái campaign single player năm nay. Nhưng đây không phải là cái màn chơi, một trong những cái màn chơi đấy. Nó là cái màn chơi cinematic thôi. Là chúng ta sẽ như thông thường chúng ta sẽ ngồi xem phim và sẽ bắt đầu vào nhiệm vụ. Không được xem 4K nên không biết là nó có đẹp lắm hay không. Mà còn phát lại qua cái stream này đấy. Biển Kostovian 13 tháng 10. Từ từ nhá. Anh em để ý bọn này cái dòng thời gian hiện tại bọn này lúc đó nó sát với cái ngày chúng ta chơi game, chúng ta để ý 13 tháng 10 là cái tầm ngày chúng ta đang chơi rồi đấy. Năm ngoái cũng vậy. Sắp xếp hay vãi lìn. Toàn đúng gần mấy cái ngày mà game ra mắt là chúng ta đang chơi. Bọn này chơi trên PS5. Good move. Let's get up top.
All teams, Alpha's in. How copy? Solid, relay when clear. Moving to Mark DZ. Stand by. Nods on. Iostrobes on. Đấy, bắt đầu phải bật mấy cái night vision này lên này. Nó mới đúng kiểu mẹ immersive, mấy cái realistic ấy. Tối quá đéo nhìn gì. DZ clear. 3-1, kill the leg. Alpha to Bravo 1, marking with IR, confirm visual. Visual, Bravo inbound. Nghĩa là chơi Call of Duty nghĩa là tìm kiếm đến những cái cảm giác chân thật, góc nhìn thứ nhất như thế này. Những cái hiệu lệnh nghe rất ngầu. Cái trường đoạn bắn nhau rất căng thẳng. Còn ngoài ra con Call of Duty đâu có giá trị gì đâu các bạn. Cốt truyện nó cũng khá là đắt. Nó chủ yếu là tìm đến những cái trải nghiệm như vậy. Và cái phần reboot này nó sẽ tăng các cái giá trị này lên hơn rất nhiều. Nó chỉ có vậy thôi. Đấy, nhưng mà chơi một lần đầu tiên thì sẽ rất ấn tượng. Thế nên là nó sẽ phải tập trung nó làm cho những cái màn này nó cực kỳ là hoành tráng, cực kỳ là sởn da gà luôn. Để chúng ta sẽ chỉ có đúng một lần duy nhất trải nghiệm nó, không cần đến lần thứ hai. Nhưng mà cũng đủ để biết có cái giá trị của cái dòng game này nó tuyệt vời nha. Không nhắc đến multiplayer các bạn nhé, tôi đang nói đến single player campaign cơ. Nên là nó sẽ phải làm nào cho nó tốt nhất có thể. Đây là cái việc mà các bạn chơi các cái mission của cái trò này thì các bạn sởn da gà nó là điều rất bình thường. Nó là cái mà chúng ta hướng đến thôi. Nods off. Be advised, they got a bird up. Movement in the courtyard. Looks like a prisoner transfer. Not our guy. On me. Hold up here. All teams, Alpha's in position. Copy. Bravo 6. Charlie, good to go. Roger. Fire in the hole. Có cái anh em nên quan tâm là 2, 1, execute. Có cái anh em cần biết là cái hệ thống chain kill, cái mà để tính điểm vào multiplayer của chúng ta thì nó sẽ được mang vào để sử dụng trong các nhiệm vụ open combat mission. Các bạn hiểu không ạ? Các bạn mở khóa được ở multiplayer, các bạn có thể mang vào dùng ở trong cái single player. Tôi không chơi multi nhiều, tôi không rõ là cái chain kill nó là cái gì. Và nó sẽ làm cái các bạn mở khóa được ở multiplayer và sau đấy là dùng được ở trong campaign luôn. Nhưng mà không phải mấy nhiệm vụ này các bạn nhé. Nó là open combat mission đó. Cái dòng Call of Duty bây giờ nó chuyển sang cái kiểu lối chơi mới là bắn phải dứt khoát. Bắn phải dứt khoát chứ không có cấu rỉa tỉa. Bắn là phải chết luôn, bởi vì địch nó rất là khỏe. Thế hôm trước tôi mới bảo là cái game này càng ngày tôi thấy càng khó là như vậy. Địch nó bắn gần như là mấy phát là chết mẹ luôn rồi. Nên là mình không dứt điểm được nó ngay thì rất là phiền. All teams, let's roll front down. Bravo, we'll deploy. Roger. Blackout in 3, 2, 1, execute. Lại bật đèn lên tiếp. Đấy. Chơi kiểu này nó mới thích thú này. Cảm giác địch bị mù mà mình lại nhìn thấy ấy. Phần khích vãi lìn. Những cái giá trị này thì Battlefield không bao giờ có được. Tôi thật, anh em Battlefield đừng buồn. Bởi vì dù thì nó vẫn là một cái game luôn luôn hướng về multi thôi. Nó không bao giờ mang lại chúng ta cái cảm giác mà nó vừa hành động nó vừa điện ảnh như này. Có cái phần 3 tôi rất ấn tượng, nhất là cái màn lái phi cơ ấy, cái jet ấy, thì rất ấn tượng. Còn lại thì quá bình thường so với Call of Duty. Mỗi thằng nó có một cái giá trị hay nên là nói đi cũng phải nói lại như vậy. Call of Duty nhiều cái nó không thể bằng Battlefield được. Alpha 1 to Bravo 1, open 55C.
với cả là Battlefield thì cốt truyện nó chả có mẹ gì cả. Nó chỉ đơn thuần là những cái màn chơi khoe công nghệ, khoe đồ họa, khoe gunplay thật sự. Với Battlefield nó cũng siêu đẹp luôn đấy. Đến bây giờ thì nó cũng bình thường rồi, bởi vì nó cũng chả có game mới ấy. Còn cái thời mà nó hay ra game mới thì đúng là năm nào nó ra thì gần như nó toàn là game của nó toàn là top đồ họa. Chứ còn chiều sâu về story thì chắc chắn là không thể bằng Call of Duty được. Ok, vậy là 10 phút gameplay, nó chỉ ngắn gọn vậy thôi. Cái cũng như tôi đã nói những gì mà tôi đọc qua về Call of Duty Modern Warfare 3 rồi. Không có gì mà làm tôi ngạc nhiên cả. Đồ họa nó vẫn đẹp như vậy, nó vẫn như năm ngoái thôi. Nói chung là ra thì cứ chơi thôi, không phải nói nhiều. Call of Duty Next, the premier showcase event for Modern Warfare 3 multiplayer, Call of Duty Mobile and Warzone takes place. We're announcing it tonight on October 5th. And jump in for yourself when the multiplayer beta kicks off on October 6th. Cái quan trọng là năm nay multiplayer thì nó có cả cái chế độ open world zombie đấy anh em nhé. World survival crafting game from Inflection. After a few years of waiting, it's finally time to find out the early access release date for Steam and Epic Store. Steam với Epic Store, game craft à? Crafting. Wilds await. And so too Nightingale. Không có GTA 6 đâu. Awaken your first portal and tread on towards that which is boundless, beyond the measurable. Sequestered, struck by woe. À, cái game này mẹ từ game Overwatch năm ngoái anh em mình xem này. Đi mẹ bây giờ mới chuẩn bị có early access không ạ? Công nhớ cái game này năm ngoái chúng ta xem không? Đấy, cái game base building crafting này, tổ sư bây giờ nó mới chuẩn bị cho early access. Gần 1 năm mẹ rồi. Regardless of which portal variety you favor, realm cards will be necessary. Con này Unreal Engine, tôi nhớ là Unreal Engine. Con này skip rồi, pass. Trông có vẻ hỗn hợp nhiều thứ vãi lìn đi. Con này hỗn hợp nhiều thứ á. Nó giống như kiểu con gì anh em nhớ không? Conan Exile. Con này cũng hỗn tạp nhiều thứ vãi lìn ấy. Can fly. Let my words steer your steps. Nightingale công nhá. 22 tháng 2 2024. Game Nhật Bản à? Project Wheelings gọi bọn nào ra? The astral realm is Lilith's home. One way back is to restore the forbidden primal. She will utilize the power of the four primals and attempt to cast open the gates once more. You can tell primal beasts were weapons created by astrals. Their powers are capable of untold destruction. Primal beast. Is that what you call primeval gods? I sense something, but I can't put a finger on what. Em cứ bình tĩnh nha, vẫn còn rất nhiều game nữa. Có thể những game mà chúng ta không ngờ đến. Something's blocking me. I can't get through. Oh, primeval god, I beg your forgiveness. Ôi dồi ôi. Ôi dồi, quả đồ họa. But fate set in motion can't be stopped. Deliver us from grief and sacrifice. Fulfill my salvation. The moment! We've been through a lot together. Visited new islands, met new people. But you've always been there to protect me. I just wanted to say thank you.
Grand Blue Fantasy. Cũng là fantasy nhưng mà lạ đấy. Hey everyone at Gamescom, Gina Torres here. I play General Kirkin in Immortals of Avium. Bà này là một nhân vật ở trong Avium. Cái game sắp tới anh em. Avium các bạn nhé. Cái game mà tôi bảo là anh em nào có tiền thì tặng tôi ấy, tôi đéo chơi đâu. Jack. We're out of time. Trying to be the best, but you can't come close to the power in my fist. Everyone that can fight already is. Công có tin là con này to không? And we're still losing. Công tin con này to không? The last immortal. Oh my god. Ngày hôm nay nó ra mắt. Tôi còn đéo biết luôn. Như thường lệ là tối nay, tối thứ tư là anh em có game để xem ấy. Nhưng mà con này tôi không chơi. That was Immortals of Avium, which is out today. And next up, we're going to step into the world of the Hoyoverse. And I am here with Jenyu Lee, the producer of Zenless Zone Zero. Jenyu, welcome to Gamescom. It's great to have you here. Thank you. Yes, fantastic. It's a great honor to have you here. We've been very excited to hear more about ZZZ, the next game from the Hoyoverse. Can you tell us a little about what you brought to Gamescom for this ARPG? 非常荣幸今天来到 Gamescom 这个舞台，并且给大家带来了我们的作品《绝区里》是一款都市幻想类的 ARPG 游戏。I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy ARPG. 距离上次我们给大家分享动态已经有1年的时间了，我也知道大家非常着急，想知道我们新的一些研发进展如何，所以这次我们想借助这个舞台给大家分享一下我们新的研发中的内容。 So I know it's been a while since we've given you an update on what we've been working on, and that's why I'm particularly happy to be here today to give you an update on the progress that we've made with this game. 接下来的 PV 会有我们新制作的战斗机制和我们新的都市战斗系统，希望大家喜欢。 So we've brought a trailer with us, and it shows you some of the urban environment that we've been working on, and also some of the dynamics of the game. I hope you like it. Excellent. Thank you very much. Here you go. Brand new trailer for Zenless Zone Zero at Gamescom. Hoyoverse. Vấn đề đi tại sao cho bọn tao xem những cái mà game trong game thế này là đi vào trọng tâm đi. Edit mẹ mà TikTok thế nhở, đúng là mấy cái thằng Trung Quốc mẹ mày giật ui đi mẹ giật này. Thuê cái ông nào làm TikTok về, ông làm này mẹ mày chóng cả mặt.
Ảo ma Calada đéo chịu được gameplay, chưa thấy cái đầu buổi giật đi mẹ chúng mày. This past April, Honkai Star Rail made its global debut, and the game has captivated players with its interstellar grand journey. And today we're excited to share a special look at its beloved characters and provide an update on its PlayStation 5 release. The Lawflu's reconstruction efforts are Mẹ ready chưa for đủ, nó giới thiệu General Fu update Shan. của game khác. Thanks to the Skyfaring conditions, Starscape Haven is back to full capacity, allowing Đây là một cái tát mạnh vào, một cái tát vào mặt thằng Nhật Bản để chứng minh là Trung Quốc cũng nhiều weeaboo đéo kém. Nên cái văn hóa otaku là của bọn mày, nhưng mà nước chúng mày dân làm sao đông bằng bọn tao. Dân bọn tao đông hơn. Đấy. Chắc chắn là mẹ weeaboo otaku cũng nhiều hơn. Thậm chí công ty nhiều công ty game ở Trung Quốc nó còn làm game weeaboo còn để cạnh tranh với Nhật Bản. Đấy. Official statement đúng không? Looks like I'll have to help Jinyuan get these slackers in order. You have nowhere to run. We got still more Hoyoverse for you. Genshin Impact is nearing its 3-year anniversary, and the game just released its 5th nation, Fontaine. Here's a look at the nation surrounded by water, plus the announcement of a brand new concert series coming, hopefully, to a city near you. Genshin Impact là kỷ niệm 3 năm rồi cơ. Game ra 3 năm rồi cơ. Chưa chết à? Đấy. Chương trình cảm thấy chưa đủ weeaboo. Địt mẹ giới thiệu tiếp Genshin Impact. Tuyệt vời. Tuyệt vời, ngạo nghễ, địt mẹ rác rưởi otaku. Chúc mừng chúng mày. Mẹ nó ăn luôn cả vào game Scom của bọn tao rồi. Vì đã chúc mừng. Are you happy? Mẹ mày ba giới thiệu ba mẹ mày chương trình toàn là weeaboo đi mẹ. Vãi cả lồn. Chúng nó nhiều tiền đến nỗi chúng nó làm cả concert nhạc. Phát ôi, phát ôi. There you go. Đấy rồi. Đây là lúc của những Giga Chat, Alpha Male. Cút hết ra mấy thằng weeaboo. Cút hết. Bước xuống dưới mẹ mày sân khấu nhanh. Bước khỏi sân khấu. You have been deceived. They brand me evil, a tyrant, and yet I offer you something they will not. A choice. After all the time mankind have had to shape their own destiny, see what they have made of it. War, greed, hatred, suffering, chaos.
Lò đào tạo của những người đàn ông. Lò nung tạo ra đàn ông đó. Mà cái game này nó go ấy nhở, bạo lực vậy. Are in the presence of a god healer. Kneel before me and beg for forgiveness. And remember, you look into the shadows, might be the shadows look back. Tôi hy vọng là cái con tôi hy vọng là cái scale, cái gọi là cái gì anh em à, cái độ rộng lớn của con Lords of the Fallen này nó to một chút, bởi vì trông boss có vẻ được đầu tư khá là kỹ lưỡng ấy. Hy vọng nó sẽ ok. Nó chỉ cần giống Soul đó thôi được của anh ạ. Như kiểu là mình chơi, nhưng mà mình chơi một game mà đéo phải của From, nhưng mà mình cứ nghĩ nó là game của From thì tôi nghĩ đó là thành công rồi. Nhất là đối với mấy cái thằng mà hay thích làm cái kiểu dòng Soulline, Soulborn này. Chỉ cần mình làm ra mình chơi mình là giống Dark Souls đấy nhở. Chơi xong thấy giống Dark Souls thật. Như vậy là nó thành công rồi đấy. Còn cái scale, cái mức độ đầu tư, cái sự đồ sộ lớn của nó ấy, mà được như Elden Ring thì tốt. Sonic Superstar. Cái này đã được thông báo trước rồi, kiểu gì trong hôm nay cũng sẽ có những cái thông báo về Sonic the Hedgehog. Because we also have a special update for you on Sonic Frontiers. Đấy. Bằng quả âm thanh quen thuộc vậy đấy. Đi mấy nhân vật này bất tử nhá, đéo bao giờ chết. Lúc nào có thể ra được sản phẩm mới. Loanh quanh mấy con nhím, mấy con sóc. Đến chơi đến già kéo hết game. Rồi bây giờ còn có cả Sonic như kiểu Son Goku ấy nhỉ. Hóa trao à, như anh em Việt Nam hay gọi là hóa trao à. Pro VIP Ultra Max à. Final Horizon Update, New Story, New mấy thứ. Cái logo ở cái mắt này lâu lắm rồi ấy, mà bọn nó không thay đổi. Hello again. It's so amazing being here at Gamescom with all the game devs, publishers, and of course the fans. Gamescom is the world's largest video game event. Just check out this footage from last year. There are so many opportunities to celebrate games and connect with your fellow friends. And earlier, I mentioned the Gamescom cosplay area, where you can see amazing game-inspired costume, just like these. Now I'm here with Mochi Dragon, Rainbow Raven, Zaza, and Saphira. Mochi Dragon, can you tell me how you choose a character to cosplay? For me, there are 3 things required in order to decide on a cosplay. The first thing is, do I like the game or the media where it's coming from? The second one is, văn này là văn chuẩn bị sẵn rồi này. And the third one is, does it have a little challenge in the cosplay making progress? Like sewing a corset like my princess has here, or imitating bone structure with foam. And what makes cosplay at Gamescom unique for you? For me, it's definitely being able to play all of these awesome games in cosplay at the booths of the developers, as well as talking to the producers of the indie games, like having first-hand conversations, and of course the cosplay village. Thank you so much for sharing your costumes with us, and I wish you a great and wonderful Gamescom. Thank you. Applause. Applause ngay. Mấy thằng game thủ ấy. Vỗ tay. Ủa?
chỉ có thể xuất hiện ở các Before cái sự I kiện go, game. I would like to tell you about the Vỗ tay! Gamescom event arena. Friday through Sunday there will be live shows from this stage right here in this hall. Check out creators, gaming events and esports competitions live from Cologne or tune in online. Join and follow us on Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Twitch and be sure to Thế chị có link OnlyFans không? hashtag Đéo cần Insta, Facebook Thank gì you của so chương trình, much chỉ and cần back OnlyFans to của chị you, thôi. Có không ạ? Thank Có you, vào guys. mua It's luôn great to này. have you here. Link đéo gì. Nó đã đến đây nó xem thì đéo ai mà không biết link Facebook với Insta của nó. Có OnlyFans thì vào, không thì thôi. We must follow the will of the ancestors. Accept your calling, descendant. The descendants are risking their lives for us, for Albion. Rise, my warriors! Give your lives for Clipoff! It's the Ironheart! This could wipe out all of the Vulgus, right? That's so cool! Countless descendants have shed blood to protect the sanctity of this great place. Despite their efforts, humanity is still at risk of extinction. Trông quả bộ đồ. And you, Đéo có thể with the fetish only hơn. chance we have. Chúng ta có một cái mẫu điển hình typical nhân vật nữ, vừa dáng vừa đẹp vừa xinh vừa trắng. Đéo phải cyborg nhưng mà bộ đồ rất bá đạo, vừa có thể stealth được, vừa có thể đỡ đạn được, bulletproof được. Cơ chế chiến đấu thì mẹ rất là phi thường. Con này như nó giống như kiểu con bullet hell, giống kiểu con gì đợt trước tôi mới chơi ấy các em ạ. The First Descendant. Tên kêu ấy. Tên không giống mấy thằng Hàn Quốc đặt tên lắm, tên giống bọn phương Tây phết. Hello? Hello? Hi. How's Surface World? Good. Everything's fine. Great. Có liên quan đến Quantic Dream mà có thể là game sẽ là giàu cốt truyện. Lại game là giàu cốt truyện tiếp rồi. Game tương tác. Unitrench is still Unitrench. Hoặc là có thể game nặng cốt truyện. About you. I heard there was a storm coming. I told you, I still need time. Time to what, Stan? Because as far as I can see, you're just treading water. We're upping the extraction rate. Maximum output. I don't expect you to understand. You're not the only one who's suffering. I need you with me here, now. I will be. I promise. Under the Waves 29 tháng 4 tháng 8 có một tuần nữa. You're right there. On the verge of Xbox something Game Pass special. hân hạnh tài trợ. Microsoft Flight Simulator. Of being first. Starfield. Into great unknowns. Live Speed. Payday 3. Persona 5 Tactica. Exoprimal, Texas Chainsaw Massacre, Sea of Thieves và Starfield. Stalker 2, Warhammer 40k gì đó. Các bạn đã cảm thấy đủ chưa? Các bạn đã muốn mua Xbox Game Pass chưa? Mua đi. Mua mà chơi. Game nào cũng được chơi thử một tí. Có 50 nghìn một tháng. Toàn mẹ Đây rồi.
Julia Brown, the stars of Fort Solace, which is out today on PlayStation and PC. Guys, welcome to Gamescom. This is so fun. Tell us a bit about this project. Fort Solace. Oh my God, look at these people. You guys are insane. Yeah. We've been able to talk about this game for a while. I think the thing that I'm most excited about is for people to explore these characters. At the core of this experience is unraveling the mystery of Fort Solace, and you're going to do that by discovering these characters and learning about their stories, and that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger made, it's an independent game made by a pretty small team, right? 10 people, 2 years, 0 delays. We are very excited to share Studio with nhỏ, you 10 người, 2 năm, không delay. Là con game này đây, Fort Solace. It was a real joy to work on, and it's a joy to see what indie studios are capable of in this day and age. It's a real thrill. And an amazing cast for an independent game. Juliet, this is, we know you from a lot of great, film, television work. This game thing, how did you get involved in this project? Yeah, it's my first ever video game project, so I'm so excited. Thank you. And to get to work beside 2 of the best in the game world nonetheless. So I just had to watch these guys and learn. And you guys did full on, performance capture. We see a little tease of your character there, Juliet. What can you tell us about kind of what we're going to see in this launch trailer? Because it's an amazing narrative experience, right? This sort of, an independent game, but done on a big production value. Yeah, go Roger. You know, one of the best things about working with Troy, I remember coming in from lunch and we were doing the mocap, and I walked into the foyer and there I see Troy's butthole. I mean, the hole is butt made. When I say we threw ourselves into this, we literally did, and there's a hole in the wall that was made by my butt, which he signed. Actually, I know it's a little mysterious what your role is in this game, right? But we have to play to find out. So I play Jessica Appleton, who's an engineer working on Fort Solace alongside Jack Leary, and they're going to have a night that they will never forget. Ooh, okay. It's a thrilling ride. Well, let's get a little tease of this. It said it's out today. Here is the launch trailer for Fort Solace. Thanks so much, guys. Our pleasure. Thank you, guys. Thank you. Nghĩa là 2 người này là 2 nhân vật chính ở trong game. Sẽ có một cái đêm mà không bao giờ có thể quên được, một cái đêm kinh dị. Anh em nhớ đây là studio indie nhá. Game này được thực hiện trong 2 năm bởi 10 nhân viên và không có một cái sự trì hoãn nào hết. Is there no sign of security? No. Tất nhiên đã mời đến những cái voice actor mà nổi tiếng như Troy Baker, chắc chắn sẽ phải có những cái trải nghiệm về mocap rồi. PS5 và Steam hiện tại là đã có rồi. Có khi nào mình qua chơi con này luôn không nhỉ? Alright, next it's time for the announcement about a new game from Focus Entertainment and Saber, the continuation of the ultimate off-road experience. Focus và Saber là cái đéo gì? Bọn nào ta? À quên sản phẩm đi ta. Behind all great discoveries lies a journey. One of anticipation and adaptation. Of struggle. Lại là game nói về xe vượt chướng ngại vật, tìm hiểu địa hình. Nó có cái thể loại game đấy không ạ? Nó có cái Snow Mud hay Mud Runner hay cái gì ấy. Nó là game vượt chướng ngại vật. Là đi những cái con xe mà vượt bùn ấy, những con xe địa hình ấy, vượt địa hình ấy. Mình cứ làm nhiệm vụ là cứ đi qua hết cái đống địa hình đấy là xong. Đó, nó là một thể loại game đấy các bạn. Thì cái game này nó cũng vậy. Được kết hợp Focus và Saber.
For every destination, an expedition. Để xem giá con Phosphoric nào rồi tính anh em. All right, our next stop, the Crew Motorfest, a vibrant open world, welcomes you to the ultimate festival for car lovers, Motorfest. Here is the brand new trailer. The Crew Motorfest. Xin giới thiệu các bạn một phần tiếp theo Next Installment nằm trong franchise không có một tựa game nào, không có một phiên bản nào trụ quá nổi 4 năm. The Crew. Cái mark open world này nó bị phá bởi nó cái cốt lõi của cái cụm từ thế giới mở này nó bị phá bởi rất nhiều studio, rất nhiều hãng. Nhiều hãng nó đã mất đi cái ý nghĩa của cái cụm từ này. Trong đấy có Ubisoft. Tin chuẩn 100%. Game đéo nào cũng open world. Nhưng cái độ to lớn của cái thế giới nó như thế nào, nó có chi tiết hay không thì người ta đặt rất nhiều câu hỏi, nhất là đối với Ubisoft này. Game đéo nào cũng vậy. Lúc đéo nào cũng thế giới mở. Mẹ. The Crew Motorfest comes out September 14th, and the brand new Lamborghini Revelto is on the cover and playable. And we have a special O&L announcement for everyone watching between September 14th and 17th. A free trial will be available of the game, offering 5 hours of gameplay on all platforms for the Crew Motorfest. Oh my god. All right, moving on with CD Projekt Red gearing up for the release of the spy thriller expansion to Cyberpunk 2077 Phantom Liberty on September 26th. The studio is ready to share a new look at the wide range of overhauled mechanics coming to the game, and as you're about to see, a lot has changed. Let's check this out. Okay, yeah, let's go. Cách chơi mới. V, my favorite merc. Welcome to Dogtown. There's a job. Coordinates provided. You know what to do. Get your ammo, assault rifles, tactical gear. And thinking of buying some iron. The logical choice. Damn. Green view. Home stretch. Getting a ripper to overclock your chrome before the Cyberware được thiết kế lại. Not a bad idea. Chắc phải có tí xe cộ mới, quần áo mới, cập nhật cùng với cái bản Phantom Liberty. Bug cũng được thiết kế lại. Nó đéo thêm animation mới của cái này à? Của cái man display à? Cứ mong nó thêm cái animation mới. Finisher cũng được. Đấy, xe mới biết ngay. Có bắn nhau ở trên xe rồi anh em nhé. Oh. Hack ngay trong cái xe. Không gì vậy?
Ôi cảnh sát cũng được làm lại luôn, gọi là tinh chỉnh thôi. Hy vọng cái lần sửa đổi cảnh sát này nó làm ổn định hơn. Vật lỗi không? Xe bắn được đạn. Tất cả những cái này các bạn nhé, tất cả những cái này hình như là đều học đều tích lũy từ cái việc cộng đồng mod họ làm, là họ trải nghiệm các cái mod đấy và sau đấy là họ tinh chỉnh lại hệ thống một cách chính thức. It's so close, and here to talk a little more about what we've just seen is Yulia Primok, gameplay designer from CD Projekt Red. You're like, welcome to Gamescom. Hey, I'm excited to be here today. Well, we're excited to get in depth. What we just saw is there are a lot of upgrades coming. We just saw a lot of upgrades and changes that are coming to Phantom Liberty. Where do we even start? So basically, we've prepared a major overhaul of the gameplay experience. So for example, with our absolutely redesigned perk system, we prepared many cool play styles and many cool abilities to try out. For example, deflecting bullets with your katana, or just grabbing your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow for nó có cái relic skill tree này là mới không nhá? Wow. It seems like players, can even further customize their playstyle. Thấy nó khôn không? Thấy nó ghi relic name 2 không? Nó không muốn bị làm chúng ta bị spoil, nên là nó chỉ để là relic name thôi. Đấy, relic name 02, relic name 03. Khôn vãi lìn. Players now will be able to shoot their guns while driving. They will be able to use mounted weapons like and rockets. And on top of that all, they also will be able to take remotely control over vehicles. Một lần nữa, chị có OnlyFans không? Chị có OnlyFans hay là chị có là một NPC có thể roam măng được ở trong Cyberpunk 2017 sắp tới không? Nếu có em sẽ tìm chị đến cùng. Gameplay designer. Làm gì gameplay designer nó mà xinh như này. Okay. Well, it seems like you're upgrading, you said, across the board with a bunch of different things. Bắn súng trong xe, gắn vũ khí như kiểu là tên lửa chẳng hạn. Exactly right. So I'm really happy to announce that a lot of what we've just seen in the trailer will also be coming to Cyberpunk base game for free for current gen consoles and PC. Nghĩa là cái bản big update này nó sẽ đi kèm với cái DLC. Nó nghĩa là nó hỗ trợ chính cho cái base game. Anh em hiểu không? Nó sẽ là một cái total overhaul chung luôn. Nó là một cái bản chỉnh sửa chung đi kèm cái DLC. Nhưng mà anh em cập nhật bản mới base game thì vẫn hỗ trợ, chứ không phải là chỉ có mỗi Phantom Liberty là nó mới có nhé. Cái là total overhaul chung luôn cho cả game. Cái gì đây? Stormgate. Stormgate will feature highly asymmetric armies fighting for control of Earth's future. Today we have an early look at our second faction, the Infernal Host. Infernals live and die by the code of victory at any cost. They have a powerful advantage, Shroud, fields of dark magic that strengthen their armies. The lowliest Infernal units are the worker imps. You might think they're cute, but don't get too close. Between these powerful lumbering brutes and the fiends that they unleash, Infernals will sacrifice everything, including themselves, to emerge victorious. On the music front, the Chainsmokers are advising us on our soundtrack. We're working with composers like Frank Kopacki of Chainsmokers. We'll share more later this year, including some of the friends we brought in to lend their voices to our co-op campaign. Stormgate. Gamescom always strives to help our environment, and all of you can help make a change with a donation to the Gamescom Force. Now to present Gamescom Green Studio of the Year, please join me in welcoming Lisa Pack from Playing for the Planet. Lisa? Đấy, anh Công nhá. Every time I come to Gamescom, I am nói chung là mấy cái này thì họ càng ngày họ, nghĩa là anh em hiểu là cái thế giới game thủ ấy, lúc nào ở nước nào cũng vậy thôi, cũng bị gắn với những cái mà vấn đề nó rất là tiêu cực, kiểu chơi game nhiều các kiểu rồi đấy, các bạn hiểu ý tôi đúng không?
Thế nên là các cái sự kiện như thế này, mỗi sự kiện này bây giờ họ đều phải thay đổi một chút, là họ sẽ cố gắng nghĩa là họ đón nhận thêm nhiều các cái cái thông điệp tích cực ấy. Như cái này là chơi game và bảo vệ hòa bình, sorry các bạn, bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp. Đó. Thì đây đang là mấy cái game kiểu như là gợi ý về cái hành trình mà chúng ta bảo vệ môi trường ấy. For those of you who play games, many of you are already raising the bar by asking game makers to step up and act on values that are important to you. Keep on asking, whether it's for more green content or greater energy efficiency, because your voice counts. For this year's Green Studio of the Year award, we have been looking for bold, system-changing, innovative, and creative ways to tackle the climate crisis, and all nominees this year have done an amazing job. The way we win on climate change is to stop emissions from happening in the first place, and that is exactly what this year's award winner is actively trying to do. The nominees for the Green Studio of the Year, based on companies that have submitted applications, are Frontier, Ubisoft, and Xbox. And this year's winner is Xbox. And here to accept the award is... Nghĩa là các bạn hiểu cái thông điệp của một cái chương trình nhỏ này là nó là liên quan đến những cái climate change. Nghĩa là đấy, bảo nó là nằm chung trong cái chính sách bảo vệ môi trường, thì trong đấy là chúng ta có cái gì các bạn biết rồi đúng không ạ? Thì đối với mấy cái mà bên kiểu công nghệ thông tin này thì nó cũng là bao gồm là tiết kiệm năng lượng. Đấy, thì có 2 studio mà đăng ký tham gia. Hình như là trong rất là nhiều bên được gọi là giành giải Green Studio, nghĩa là xanh sạch đẹp ấy, thì Xbox thắng, không phải Ubisoft. Make the world a more sustainable place. Thank you very much. Thanks everyone. Congratulations to Phil and Xbox. Great to have that award in the show. I'm now here with Judd Cobbler, the founder and CEO of 11th Hour Games. Judd, this is a big moment for you guys. ARPGs have had an incredible year, but you're an independent studio that has been building this game for a number of years, and we're excited to tell your story. So tell us a bit about The Last Epoch. Absolutely. So Jeff, thanks so much for having me. First off, before Last Epoch, I was not in the games industry. I was just a die-hard action RPG player that dreamt of creating a community-made action RPG. And with the help of our community and Kickstarter, we've been able to make that happen. And so in Last Epoch, every single skill in the game has its own transformative skill tree. We have 119 skills in the game so far, and we're adding more every single patch. Đây là update, we also have an của awesome Last Epoch. deterministic skill system, deep and Bố này interesting nghe loop, bảo bố này and ngày multiple trước cũng là in-game game thủ systems for try hát endless mẹ dòng RPG. playability. And Jeff, tonight Cũng we're tham gia excited to cộng đồng này announce cộng our đồng kia, newest đến giờ là class, nhân viên của the bọn này Rune mẹ luôn. Master. The Rune Master has a unique mechanic where he's able to invoke any of 40 different abilities with a single button press, making it super exciting and fun to experiment and find your perfect play style. And the Rune Master is going to be joining us September 7th, and will be available to play here all week at Gamescom. Amazing. Well, this is such a great story of this game. I encourage you to check it out. And right now, we've got a first look at the Rune Master. Thanks, Judd. Appreciate it. 5 years ago, Last Epoch was a community dream. What if we, the players, could band together to make the next great ARPG? What would that game look like? Lots of character classes to choose from. Every single skill would have its own build-defining skill tree. Reaching in-game would be just the beginning, and it would be updated for years so we could play forever. Last Epoch makes crafting and finding items super rewarding. Again, it's genius. I think this is the most innovation we've seen in a trade system in an ARPG in at least a decade. Runes of Power nội dung mới mùng 7 tháng 9. A really cool game. Speaking of cool games, please welcome the winner of Best Mobile Game last year at the Game Awards, Ben Brode from Marvel Snap. Hello, Ben. Oh! Marvel Snap. Whoa, whoa.
I Marvel know we Snap. won Mobile Game of the Year. You did, yeah. But we just finished rebuilding the entire game to run natively on PC. It looks insane. And I'm here to tell you that, like, literally just like 5 minutes ago, we launched the game on Steam. Okay, it's on Steam, rebuilt. Now. Yes, that's fantastic. Now, I know anyone actually watching the show on Twitch, if you watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop, a Spider-Man variant for Marvel Snap. And right now, we've got an exclusive cinematic to show you from Snap. Check it out. Marvel Snap Thanks, bây giờ man. đã chạy native ở trên Steam rồi công nhá. Và đây là đoạn cinematic của nó. Ngày trước nó đã từng đoạt giải game điện thoại của năm và bây giờ nó đã có mặt ở trên Steam. Anh em có thể chạy một cách chính thức chứ nó không phải là một bản code không nhá. Game thẻ bài hàng đầu Việt Nam. Ready to get out there? Bọn tôi biết là cái Xbox Game Pass có nhiều game rồi, không cần phải quảng cáo lần thứ hai trong chỉ có một tí đã quảng cáo rồi. Quảng cáo nhiều thế. Ok. Activating cerebral coral control device. Augmented human C4621 has awakened. Một kho. Call sign Raven. Priority subject for termination. High on the list. You ready to climb the wall? A call response from the generator. Why hide behind another's call sign? Watch out. Let's see how far they can fly on borrowed wings. Fires of Rubicon. Còn 3 ngày nữa thôi. Anh em nào thích thì có thể đặt trước nhá. Con này hơi đắt so với Elden Ring. Memories form like scars. Cut deep enough. Mbappé. And they'll never fade. Or be forgiven. I ran, I begged, I stole, but I survived. It doesn't matter who tries to stop me. I'll cut my own path through.
I'll fight until I stand in the land of salvation. Warhaven. Nexon, Steam. That was Warhaven, and the Melee multiplayer PvP game will hit Steam Early Nó là Access game on PvP September game nhá. 21st. Next, I am so excited to welcome to Gamescom the creator of Mortal Kombat. Đây He's rồi. come all the way Hoành, to anh Gamescom Hoành to chắc ngủ unleash con mẹ even rồi. more news on MK1, which ships in just a month. Please join me in welcoming to O&L, Ed Boon. Hello, Ed. Hey, Jeff. Fancy seeing you here. Well, we had a lot of fun with you at Summer Game Fest revealing the first gameplay of MK, and I gotta say, every trailer you drop just gets crazier and crazier. So what did you bring to Gamescom? We brought another, probably our craziest trailer of all. You know, since we introduced the gameplay at Summer Game Fest, we couldn't believe the reaction people having to the game, and they've actually gotten their hands on the game, which has become even more exciting. I can't believe the crazy stuff people have come up with, combining the main characters and the cameo characters. It's been a riot. But this trailer we have here should give you an even better idea of just how insane things get with this game. Cái đoạn trailer này sẽ cho chúng ta xem cái độ điên rồ game này nó có thể tới mức nào. You guys are going to enjoy it. Here it is, Mortal Kombat 1, the brand new trailer. Okay. Outworld can be both alien and intoxicating to Earthrealmers. While our realms are at peace, there are Outworlders who would prefer us to be at war. General Shao. Victor of the Tavarian War, conqueror of the Quatan Plains. All of Outworld is grateful for his service. Con này giờ đang là con đối kháng đẹp mẽ nhất rồi. Đồ họa cái Kênh. Cơ chế đánh đấm thì tôi cũng chả biết. Nhưng mà chơi thì chơi rồi. You would consign us to endless war. Better that than be Liu Kang's lapdog. Did not your illustrious father teach you that war is the last resort? Do not forget that, General. We gather once again to honor my late husband's legacy, to continue the tournament that he founded with Lord Liu Kang. Empress Sindel. Let us meet your champion. Earthrealm's champion is Raiden, Your Majesty. Raiden trẻ vậy Lin. Is it me, or is Earthrealm's champion scrawnier than usual? He has earned his place by embodying the very best qualities of Earthrealm's people. I am ready, Your Majesty. Whom shall I face? We will destroy your champion, Liu Kang. He will taste no victory.
queen. Gần 1 tháng nữa. Ok. Ngài Hoàng ơi, tặng em Premium Edition đi. Looks insane. All right, time for a total shift. Era History Untold is making its first event appearance this week at Gamescom. This turn-based grand strategy game is about building and leading a nation throughout alternative Game này history. lại là game Here đánh is a first look game chiến thuật at đánh the theo lượt gameplay. không ạ? Lại cứ liên quan đến mấy cái mà xây các cái khu xây dựng các cái nền văn minh ấy. Let's go back to the beginning. There. The world untouched. No thrones ascended. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. George Washington. Will you be wise? Will you inspire? Or will you conquer? However you choose to change the world, one thing is certain. History will never be the same. Ara History Unfold. Có trên Game Pass và cả Steam nữa. Blizzard has had a long history here at Gamescom, and in its latest game, Diablo 4, it arrived in June and will be supported for years to come with seasonal content. Their first season of The Malignant is now underway, but in a bit of a surprise, we're now about to share with you the first news on the next season. Mùa 2 Diablo 4. Ok. Để xem. It started small. Nameless people that no one would miss. Dead. Discarded. Their throats torn open. The church ignored the killings. Even as fear mounted like the bodies. The desperate and the brave fought to end the corruption. But they were too late. Ủa, má nhà mày. It changed them. Killed them. Brought them back. Hungry. I have fought this plague a long time. We need something different. Mùa 1 là dịch bệnh, mùa 2 cũng là dịch bệnh. With all of their strengths and none of our weaknesses. Someone unexpected. And they'll never see you coming. Track them. Hunt them. Kill them. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Trông làm con Let our stake pierce through the Necromancer hearts trang of the phục trông chán damned. đời thích. For tonight, we hunt.
Mỗi mùa của Diablo sẽ là 3 tháng anh em nhé. Bắt đầu từ tháng 7 thì cái season mới này sẽ là tháng 10. Actress and producer Gemma Chan, who is voicing the role of vampire hunter Eris in the Season of the Blood, and the general manager of the Diablo cái mùa 2 franchise này sẽ là at nói về ma cà Blizzard rồng. Ferguson. Cái cô này là cái cô sẽ vào vai thợ săn ma cà rồng. Welcome to the video game world. I know this is your first video game, right? It is. Thank you for having me. Hóa ra là chị này. I have always appreciated the power of storytelling in all its different forms, and in some cái ways, Machan video rồi tôi games không are nhớ very tên much chị ấy like nhưng tôi biết chị ấy. interactive cinema now. So I was so excited to play this character, and yeah, thank you for inviting me into the world of Sanctuary. You did an excellent job. Chúc mừng I can't wait for people to chị vừa dây phải đồng cứt. Yeah, this is exciting. You know, season 2, which will be coming, as you said, in October. What can you tell us about the character that you're playing, Eris? So Eris is a seasoned vampire hunter. She is going to be your badass warrior companion as you fight your way through the perils of Sanctuary. She's complex. She's seen quite a bit of horror in her lifetime, so initially she comes across as a little bit cold and jaded, but in a fight she will definitely have your back. Nhân vật của cái chị này sẽ là một thợ săn ma cà rồng theo mùa và sẽ là một cái người bạn đồng hành của chúng ta ở trong mùa 2. Obviously, a lot of people have been doing it. We have over 12 million players and 1.3 billion hours played so far. And I just want to take a second to say thank you. We're so appreciative of their enthusiasm and all the player feedback. It's going to help us make great seasons for years to come. Now, for our free second season, Season of Blood, you get to join Eris as a vampire hunter, but not just any normal vampire hunter. You're going to get cool vampiric powers and become kind of a daywalker, a vampire that hunts vampires and ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's season 2 and that's October, so we still have lots of time to jump into season 1. The season cái nhân vật vampire hunter của cái chị này là thợ săn ma cà rồng. So come join us in Diablo. Thợ săn ma cà rồng nhưng là ma cà rồng. Bản thân là ma cà rồng và có thể đi lại giữa ban ngày được. Meet more Eris and hear more in October. Fantastic. Gemma, Rod, thank you so much. Thank you. All right, and now it's time for another world premiere. This one is a European-made game about hope, love, friendship. Game về châu Âu. Về tình yêu. In a world divided by disinformation. Game châu Âu. Where danger lurks around every turn. A motley crew of misfits embark on a fateful road trip to discover their true. Đúng là bọn châu Âu. Please tell me you're done. Oh, we're just getting started, dude. Oh my god. What is this music? I believe the kids call it K-pop music. Just K-pop. Turn it down. Leave my music alone. Shut the hell up. Words have power. They can give you strength. Ready for this? Stand still. Words can bring people together and tear them apart. But if words hold so much power, he has no respect for you. She's right. The question is, what do you have to say? I think we can all agree that my trailer voice was better than yours. Thank goodness you are here. PS5, PC, Nintendo Switch. Tôi còn tưởng phim hoạt hình. That's a really fun indie game. Thank goodness you're here. And now to completely shift the tone again, I'm here with Sam Lake, who's going to take us to a very dark place.
with Alan Wake 2. Sam, welcome to Gamescom. This game is coming out in October, and we've had so much fun. We announced this a few years ago at the Game Awards and at Summer Game Fest. We met Saga Anderson and heard a little bit of her side of the story, but everyone's been asking me, and I'm certainly expect you, what about Alan's story? What can you tell us about what it's like to play as him? Tonight, I think it's finally time to answer that question. Thank you for having us. Nghe giọng này ông này thấy buồn Yes, cười. finally, it's time to show our title character Alan Wake and his struggle to escape the nightmare dimension of the dark place, where he's been for the last 13 years, ever since the first Alan Wake game. It's a long time. We've been waiting a long time to play another one. We're going to see some footage here, and I know you're actually using live action as well in it, right? And it's going to be kind of really blended together in a cool way. Yeah, the dark place is a dream reality, and it keeps drawing from Alan's mind, his thoughts, his fears, his writing, and he comes from New York City, and for years he has written crime fiction set in New York City. So now the dark place takes the shape of a nightmare in New York City, and we have used different mediums in our experience, in our games for storytelling, live action for sure. This time around, we've integrated live action seamlessly into the experience to show the dreamlike nature of the dark place. This game, I cannot wait. We don't have to wait too long. It's coming in October, but let's take a look now at the brand new trailer for Alan Wake 2. Sam, thank you so much. Thank you. Here we go. Mình cứ ấn tượng mãi ông này vì giọng tiếng Anh cũng nghe buồn cười ấy. And monsters, and the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we're all ripped to pieces along the way. No! Welcome! We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and guests on the show. He's here to talk about his latest book. Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he's written. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember it. You're the killer, the cult leader. No! You've got the wrong band! It's my fault! It got out! Wake has a double. Where is he now? I don't want to be in the story, just write me out of the story. Nói chung là tôi hiếm khi tôi bị thất vọng bởi Remedy lắm các bạn. Cái việc mà Remedy mang lại những cái sản phẩm về kể chuyện, những cái atmosphere, cái không khí ở trong game, những cái sản phẩm của Remedy mang lại thường rất là đặc sắc, rất là độc đáo, kể cả thể loại kinh dị hay là thể loại gì đó. The rest of Gamescom and get ready for what's going to be quite a debate about Game of the Year. And speaking of the Game of the Year, I'm happy to announce tonight that the Game Awards will be returning live this December. And we've got a date for you. Thursday, December 7th. tháng 12, The Game Awards các bạn nhé. It is our 10th show, which I can't believe we've been doing it for 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Thursday, December 7th. And I hope to see you then. It's going to be a very, very special show. Thanks again for watching Gamescom opening night live. We'll see you again next year. Good night, everybody. Ok, những cái gì mà chúng ta được biết thì họ cũng đã thông báo chính thức rồi. Ngoài ra là cũng có các cái game mà nó nhỏ nó được thông báo đi kèm luôn. Nhưng mà nói thật là năm nay thì các con game bé mà vừa được giới thiệu thì tôi không có ấn tượng với con nào cả. Chả có ấn tượng con nào cả. Hầu hết toàn là game top down rồi. Chả có gì đáng chú ý cả. Đáng chú ý toàn là những con lớn mà mình đã biết mẹ rồi. Ok, vậy là Gamescom Opening Night Live vào ngày 23 thì
hy vọng là anh em đã có được cái nhìn gọi là tổng quát. Thì cái này thì nó hơi khác so với E3, nó hơi khác với E3, nhưng mà E3 bây giờ cũng có đâu có tổ chức được đâu các bạn. Thì cái này nó cũng nó hơi khác E3 một chút, nghĩa là nó hầu hết nó là giới thiệu, còn để mà nói chi tiết thêm về game thì ít lắm. Nó không, kể cả nhá, cái The Game Awards nhá, cái The Game Awards nó cũng mượn cái sự kiện đấy để promote cái game mới của mình luôn. Nhưng mà tôi thấy cái The Game Awards nó là nói về các cái giải thưởng danh giá của làng game trong cái năm vừa qua. Nó là giải thưởng là chủ yếu, nhưng mà tôi thấy cái số sản phẩm nó đến và cái người đứng đầu, cái người đại diện cho cái sản phẩm đấy họ nói về game đấy, cái số lượng nó còn nhiều hơn là cái Gamescom năm nay. Gamescom năm nay hầu hết là toàn là có mấy cái title chính, cái title mà AAA chúng ta đã xem hết rồi. Thì những cái gì diễn ra xung quanh nó thì ở trên mạng cũng đã có rồi. Còn mấy cái con game nhỏ nhỏ hầu hết là toàn là show hết, toàn là trailer, toàn là showcase. Thì hiếm có cái game nào mà họ nói sâu về nó, thế nên là cái sự kiện này cũng chả có gì để nói nhiều cả. Đó, tất cả là trailer hết. Thì đấy, thì chắc là phải chờ đến các cái sự kiện về sau nữa. Về sau có cả cái Gamescom Asia nữa cơ mà các bạn, diễn ra ở Nhật Bản này. Thì nó là tận tháng 10 cơ. Thì nó xem lại cái lịch cơ mà. Thì sắp tới hết cái sự kiện này rồi thì sắp tới chúng ta sẽ có cái Tokyo, không, cái ở Nhật là cái Tokyo Game Show là ngày 21 tháng 9, sau đấy bạn nhầm. Tokyo Game Show thì tôi không biết là sẽ có Sony hay không, bởi vì Sony bây giờ đâu có đăng ký vào bất kỳ cái sự kiện nào đâu. Bây giờ bọn nó toàn làm chương trình riêng hết, mà toàn livestream hết. Bây giờ livestream rất là tiện, thế nên là có một số bên nó chả làm nữa. Nó không làm, nó không tham gia các sự kiện lớn như này nữa, mà nó toàn tổ chức sự kiện này. Thì không biết cái Tokyo Game Show nó có kiểu PC game hay không, hay là kiểu toàn là kiểu mấy con kiểu Nintendo Switch, Sega các kiểu, chả biết nữa. Nói chung hôm nay xem thì tôi chả biết anh em có pick được con game nào không, nhưng mà tôi chả pick được con game nào, tôi chả thấy có con nào đặc biệt cả. Thì có khi là phải đến cái sự kiện trọng đại cuối cùng của năm nay là cái The Game Awards thì chúng ta mới biết thêm được thông tin, thì chúng ta mới biết là chúng ta nắm bắt được thêm con nào thôi. Còn hiện tại là ngày hôm nay tôi chỉ thấy là những cái con game mà mình đã đọc, mình đã biết rồi, nó sẽ xuất hiện trong buổi ngày hôm nay. Thì đúng là nó đã có ra mắt. Thì cái đặc biệt nhất của ngày hôm nay tôi nghĩ là cái con Cyberpunk 2077. Chúng ta biết được thêm là ngoài cái DLC nội dung mới ra, thì chúng ta biết được thêm là game sẽ được gọi là overhaul, nghĩa là làm lại tổng thể một số thứ. Và hầu hết tất cả các cái overhaul đấy nó đều dựa trên các cái mode mà cộng đồng đã phát hành để cho người chơi có thể áp dụng vào cái game. Nghĩa là không phải là của CD Red làm, mà nó là của bên thứ ba làm. Nhưng mà từ đấy thì CD Red cũng kiểu lấy cái ý tưởng từ các cái bản mode đấy và mang nó vào, khắc phục, sửa chữa. Đó, có thể thấy được khá thứ. Thì với các bạn, cái DLC Phantom Liberty không phải là nội dung duy nhất mà sẽ được cập nhật ở trong cái phiên bản Cyberpunk 2077 sắp tới, mà sẽ là một đống các cái chỉnh sửa. Hiệu năng như nào tôi không biết nhá. Hiệu năng nó có được kiểu nó có được. Thực ra thì con Cyberpunk này thì nó ở chỉ có thời gian đầu là nó có vấn đề trục trặc trên con PS4 thôi. Còn anh em PC và Xbox chơi khá là ngon, không có quá nhiều cái bất cập về cái tính tối ưu của nó. Cái nó bị nhiều nhất là cái bug thôi không ạ. Cái nó bị nhiều nhất là bug, lỗi. Còn tối ưu thì ở thời điểm đầu là PS4 bị rất nhiều. Đấy, nhưng về sau thì cũng hết rồi. Nên là tôi cũng sẽ không nói cái tối ưu là cái mà kiểu làm anh em bị mất ấn tượng với con này, mà nó là bug. Nó bug và nó thiếu thốn rất nhiều thứ. Về cơ bản là Cyberpunk nó dính cái quả thất vọng, bởi vì là ai cũng sẽ nghĩ là con này là một cái con thế giới mở rất là rộng lớn, nó có rất là nhiều thứ, nhưng mà đấy, do bị đẩy lịch gấp rút hơn rất nhiều, thế nên là nó bị thiếu đi, nó bị thiếu trầm trọng rất nhiều tính năng, cộng thêm cả rất là nhiều bug. Và đấy thì nó cũng đang cố gắng khắc phục, như tôi đã bảo các bạn từ vài tháng trước là nó cũng đang khắc phục, họ cũng đang cố gắng. Và một lần nữa, so với các cái sản phẩm trước của Red thì tôi đánh giá chung là DLC của các cái sản phẩm của bọn nó rất ngon, nghĩa là đáng đồng tiền bác ạ. Đối với The Witcher là các bạn hình như các bạn được free DLC thì phải, mà DLC nó đã ngon như thế rồi, DLC nào tôi cũng thấy có giá trị chơi. Thì hy vọng là cái điều đấy nó sẽ lặp lại tương tự với Cyberpunk 2077, là cái DLC của nó rất đáng chơi. Mà đấy là chưa kể DLC chúng ta phải bỏ ra một số tiền để chúng ta mua nữa.
nghĩa là hàng free đã ngon vậy rồi thì cái hàng mua chúng ta chơi thì nó sẽ như nào. Đấy thì hy vọng nó sẽ ngon. Đấy, ngoài ra thì hết rồi, chả có gì cả. Mortal Kombat xem thì cũng chả biết thêm được cái gì cả. Starfield thì cũng chả biết thêm được cái gì cả. Nói chung là những cái con game nổi trội trong cái sự kiện ngày hôm nay chúng ta đã được biết trước. Và cũng chỉ xem thêm gọi là trailer, thậm chí là đối với Call of Duty Modern Warfare 3 thì cũng chỉ là một cái đoạn gameplay tầm 10 phút thôi, cũng không có gì đặc biệt cả. Thì như tôi cũng đã nói với bạn là nó đẹp thì nó vẫn sẽ đẹp như vậy. Và gameplay có khi nó cũng chả thay đổi nhiều, nó chỉ thêm một cái là 50% sẽ là nhiệm vụ tuyến tính. Chúng ta không thể làm gì được ngoại trừ chúng ta cứ phải làm theo y hệt như nó bảo. Còn 50% còn lại sẽ là cái Open Combat Mission, là cái cơ chế mà chúng ta có thể làm tất cả những gì chúng ta có thể trong cái môi trường đấy để chúng ta tiếp cận được cái mục tiêu, chúng ta hoàn thành nó bằng mọi lối chơi, dùng gadget, dùng phụ kiện, dùng đấy tùm lum tà la, stealth hoặc là câu lao, nó đủ kiểu. Thì tôi nghĩ cái đấy là cái đặc điểm mà khác nhất từ trước đến giờ của thằng Call of Duty single player. Đấy, vậy thôi chứ còn hôm nay thì cũng không có gì để mà ấy cả. Thì có gì chúng ta sẽ phải chờ sang cái Game Awards. Ok, thì bây giờ cũng là 3 giờ đêm rồi. Chúng ta bắt đầu stream là từ 6 tiếng trước không ạ? Là từ 9 giờ và đã 6 tiếng trôi qua rồi. Đó thì hy vọng hôm nay ngoài cái việc mà ngồi chơi game linh tinh ra thì các anh em đã cập nhật được ít nhiều cái thông tin về các cái sản phẩm mới được cập bến. Cũng có một số sản phẩm đã ra mắt rồi và có một số sản phẩm còn chưa ra mắt trong thời gian tương lai mới ra mắt của Gamescome. Thì hy vọng là các bạn đã có một khoảng thời gian ok và nắm bắt được một số thông tin nhất định các bạn cần. Thì ở các cái sự kiện game sắp tới tôi cũng sẽ cố gắng tôi thức, nếu mà nó rơi vào cái tầm giờ này tôi cũng sẽ cố gắng tôi thức để tôi tường thuật lại cho các bạn xem. Đấy, nói thật các bạn là hôm nay thì nhiều đoạn tôi rất là vui, nhưng mà do tôi quá buồn ngủ, tôi mệt nên là tôi không thể kiểu reaction theo cái kiểu mà kiểu hào hứng được. Như bình thường buổi sáng là chắc chắn là đến bây giờ là khản họng mẹ rồi đấy, khản cổ đấy, nhưng mà đến bây giờ vẫn bình thường bởi vì là tôi buồn ngủ quá các bạn. Vẫn phải cố gắng tỉnh táo để mà xem là có cái gì mới không. Ok, thì hôm nay những cái con mà chú ý đặc biệt là con Cyberpunk 2077, con Starfield, Mortal Kombat 1 là những cái con mà tôi cảm thấy là kiểu mình tỉnh ngủ khi mà mình xem những cái đoạn trình chiếu của họ. Ngoài ra vậy thôi thì chắc là sẽ phải hẹn các bạn những cái sự kiện mà sắp tới, hoặc cái sự kiện to nhất của năm nay là cái Game Awards. Thì có khi những cái thông tin kiểu meme của anh em GTA 6 kiểu thì có khi nó mới thành sự thực, hoặc là DLC của Elden Ring chẳng hạn. Đấy thì có khi là bắt đầu mới có. Thì thế thôi. Thôi cảm ơn tất cả mọi người. Bây giờ xin phép mọi người tôi đi ngủ, buồn ngủ quá. Thế thì tối mai gặp lại anh em thì để tôi xem cái con Fort Lead cái gì đó. Tôi xem game nó như nào và giá nó bao nhiêu. Nếu mà giá ok có thể ngày mai chúng ta chơi luôn. Còn không ngày mai chắc là chúng ta vẫn chơi kiểu nói chuyện vừa chơi linh tinh. Còn nếu mà cái con đấy nó hay thì tôi sẽ quất luôn và mai gặp lại các bạn nhé. Nói chung để xem đã. Rồi cảm ơn anh em hôm nay vào xem livestream ủng hộ và donate. Mai gặp lại các bạn 8 giờ hơn hoặc 8 giờ. Bye bye mọi người. Buồn ngủ quá rồi. Mình vào liền.